Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 127 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, thoái hóa cột sống cổ là một bệnh lý xương khớp ngày càng phổ biến trong xã hội hiện đại. Nếu không được phát hiện và điều trị từ sớm, bệnh có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm. Vậy thoái hóa cột sống cổ là gì? Dấu hiệu bệnh ra sao? Có chữa trị được hay không? Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta trả lời các câu hỏi nêu trên. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu, trong chương trình tuần này, tôi sẽ giới thiệu với quý vị về một cái hội chứng rất là thường gặp trong cái đời sống sức khỏe của chúng ta, đó là hội chứng thoái hóa cột sống cổ. Trong thời gian trước đây, chúng tôi đã có dịp giới thiệu với quý vị về cái hội chứng này rồi. Tuy nhiên, do yêu cầu của rất nhiều quý vị khán thính giả, thì hôm nay tôi sẽ làm lại cái đề tài này để đáp ứng những cái yêu cầu của quý vị về cái đề tài rất là thường gặp ở trong cái đời sống sức khỏe của chúng ta, đó là cái hội chứng thoái hóa cột sống cổ. Trước khi mà chúng ta tìm hiểu cái hội chứng thoái hóa cột sống cổ này, tôi mời quý vị nhìn lên màn hình để chúng ta xem cái cột sống cổ nó là cái gì và nó nằm ở cái vị trí nào ở trong cơ thể của chúng ta. Thưa quý vị, đây là toàn bộ cái cột sống của cơ thể người chúng ta, thì nó chia ra làm 4 đoạn. Thứ nhất là 7 đốt sống cổ, 12 đốt sống ngực, 5 đốt sống thắt lưng và 5 đốt sống cùng cụt. Thì cái vị trí màu xanh đây nằm sát cái nền sọ của chúng ta trở xuống thì nó có 7 cái đốt sống cổ. Thì đây chính là những cái đốt sống cổ mà chúng ta đề cập đến trong cái chương trình ngày hôm nay. Đây quý vị, mời quý vị nhìn lại gần cái màn hình. Cột sống cổ của chúng ta nó gồm có 7 đốt được ký hiệu là C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Đây là 7 cái đốt sống cổ của chúng ta. Liên kết giữa các cái đốt sống với nhau thì nó ngăn cách bởi một cái đĩa đệm. Đây chúng ta nhìn thấy đây là cái đĩa đệm đây. Nó có cái tác dụng là làm giảm bớt cái sự ma sát giữa hai cái đốt sống lại với nhau và giúp cho cột sống của chúng ta vận động một cách rất là uyển chuyển. Đó là những cái khái niệm cơ bản nhất về cấu tạo của 7 đốt sống cổ mà chúng ta sẽ bàn luận trong chương trình ngày hôm nay. Vậy thoái hóa đốt sống cổ là gì? Thoái hóa đốt sống cổ là cái quá trình thoái hóa tự nhiên, nó liên quan đến tuổi tác. Bởi vì như quý vị đã biết thì theo thời gian chúng ta sẽ già đi. Trong đó những cái sụn, những cái đĩa đệm ở trên cái cột sống của chúng ta cùng những cái dây chằng, xương của cái đốt sống cổ nó sẽ dần dần thoái hóa theo cái thời gian. Và do đó nó sẽ xuất hiện những cái triệu chứng liên quan đến cái sự già đi của những cái đốt sống này, hay người ta còn gọi là liên quan đến cái sự thoái hóa của đốt sống cổ. Và một trong những cái triệu chứng nổi bật nhất đó là khi mà chúng ta vận động cái cổ của chúng ta thì những cái khớp ở trong cái 7 đốt sống cổ này nó sẽ gây ra những cái triệu chứng đau nhức. Thoái hóa cột sống cổ là một cái tình trạng bệnh lý mãn tính khá phổ biến. Cột sống thì nó có thể thoái hóa ở những cái độ tuổi từ 30 trở lên. Tuy nhiên ngày nay do những cái công việc nó đòi hỏi chúng ta có những cái động tác chúng ta cúi nhiều, như là những cái công nhân người ta làm những cái công việc mà người ta phải cúi nhiều và người ta có cái thời gian cúi từ 8 giờ trên một ngày cho đến 10 giờ. Thậm chí là có những cái lúc tăng ca người ta phải làm việc tới 12 tiếng đồng hồ trên một ngày. Hoặc là những cái nhân viên văn phòng người ta phải ngồi ở trên máy tính, người ta cúi xuống rất nhiều, thì nó cũng ảnh hưởng đến cái tư thế vận động của cái đốt sống cổ. Và trong cái quá trình làm việc như vậy thì khi mà chúng ta nghỉ giải lao thì chúng ta lại dùng những cái smartphone, rồi là chúng ta lại cúi xuống như thế này. Do đó mà nó tác động một cách rất là tiêu cực đến cái cột sống. Nó làm cho cái cột sống cổ của chúng ta mau thoái hóa hơn. Và cái vị trí dễ thoái hóa nhất ở trên 7 cái đốt sống cổ này đó là từ C3, C4, C5, C6 và C7. Đây là những cái vị trí dễ bị thoái hóa nhất. Nếu quý vị thấy cái màu đỏ ở đây, đây là cái vị trí mà cái đĩa đệm nó bị thoái hóa. Đây là cái cột sống cổ chúng ta nhìn từ phía sau nhé. Những cái vị trí dễ bị tổn thương nhất là từ C3, C4, C5, C6 và C7. Về cái nguyên nhân gây ra thoái hóa cột sống cổ thì thứ nhất chúng ta phải kể đến đó là vấn đề tuổi tác. Thì như quý vị biết từ độ tuổi khoảng 30 tuổi trở lên thì cái quá trình lão hóa tự nhiên nó bắt đầu diễn ra. Nó làm cho các cái đốt sống cổ này dễ bị thoái hóa. Cái tình trạng thoái hóa cột sống cổ nó xảy ra nhanh hay chậm thì nó còn phụ thuộc vào nhiều cái yếu tố như là chế độ dinh dưỡng, cái nghề nghiệp,
cái lối sống của người bệnh. Tuy nhiên thì hiện nay cái bệnh này nó có cái xu hướng trẻ hóa và nó thường xảy ra rất sớm, khoảng từ 25 trở lên nó đã xảy ra cái hiện tượng thoái hóa cột sống cổ rồi. Thì do những cái tư thế của chúng ta, đặc biệt là trong cái thời đại mà chúng ta đi làm công nhân, làm ở trên những cái hệ thống dây chuyền mà chúng ta phải cúi lâu, cúi nhiều, cũng như là chúng ta sử dụng điện thoại quá nhiều, nó ảnh hưởng đến cái cột sống. Do đó cái hiện tượng thoái hóa cột sống này nó cũng diễn ra sớm hơn là vì vậy. Cái nguyên nhân thứ hai nữa, và nó cũng là cái nguyên nhân liên quan đến vấn đề tuổi tác, đó là nó hình thành những cái gai, phần lớn là do thoái hóa. Và khi mà những cái gai này nó chèn ép lên tủy sống, đặc biệt là nó chèn ép vào các cái dây thần kinh, thì nó dẫn đến tình trạng đau nhức, đau mỏi cái vùng vai gáy này. Nguyên nhân thứ ba là cái đĩa đệm nó bị tổn thương. Thì quý vị nhìn lên màn hình, đây là cái đĩa đệm nha quý vị nha. Đấy, cái vị trí này, cái màu đỏ đây là cái đĩa đệm nó bị tổn thương ở đây. Thì quý vị đã biết rằng cái đĩa đệm đó, nó có một cái vai trò như là một cái lớp đệm giữa các cái đốt sống với nhau. Nó giúp cho giảm những cái sự ma sát, chịu lực khi mà chúng ta vận động, và nó giúp cho cái xương sống của chúng ta vận động một cách rất là uyển chuyển. Thì theo thời gian cái lớp nhân nhầy ở bên trong cái đĩa đệm này nó bị mất nước và nó khô lại. Theo cái thời gian, theo cái tuổi tác của chúng ta già đi đó, nó làm cho các cái đốt xương này nó dễ cọ sát vào với nhau, và lâu dần thì nó dẫn đến thoái hóa. Và như quý vị biết đó, là theo thời gian cái đĩa đệm này mà nó bị thoái hóa, nó xẹp xuống đó, thì cái sự ma sát giữa hai đốt sống này nó tăng lên. Khi mà chúng ta vận động thì hai cái đốt sống này nó đụng vào với nhau, nó làm cho chúng ta đau nhức. Và cái đĩa đệm này nó là một trong những nguyên nhân chính gây lên cái hiện tượng đau nhức ở cái cột sống của chúng ta. Cái nguyên nhân thứ tư là những cái dây chằng mà nó liên kết những cái đốt sống cổ này lại với nhau, lâu ngày theo thời gian nó xơ chai lại, nó mất đi sự đàn hồi. Do đó mà những cái đốt sống cổ này nó mất đi cái sự vận động linh hoạt. Nó làm cho chúng ta rất là đau đớn, khó chịu khi mà chúng ta vận động. Cái nguyên nhân thứ năm là do chấn thương. Nếu mà không may chúng ta bị chấn thương vào cái vùng đốt sống cổ này, như là bị tai nạn giao thông hay là do chúng ta vận động thể thao, thì nó cũng có nguy cơ tổn thương những cái đốt sống cổ này. Và nguyên nhân thứ sáu là do cái đặc thù của nghề nghiệp. Thì như quý vị biết đó, một số các cái công việc nó có tính chất phức tạp, như là phải lặp đi lặp lại nhiều lần, phải cúi nhiều, phải mang vác những cái vật nặng, như là công nhân, rồi nhân viên văn phòng thì phải ngồi lâu hàng giờ trên máy tính. Nó sẽ làm thúc đẩy nhanh cái quá trình thoái hóa những cái đốt sống cổ này. Ngoài 6 cái nguyên nhân đó thì nó còn một số những cái nguyên nhân khác, nó cũng làm tăng cái nguy cơ gây thoái hóa đốt sống cổ, như là cái yếu tố di truyền chẳng hạn. Thì người ta thấy rằng những cái gia đình mà có những cái thành viên trong gia đình mắc những cái bệnh lý về xương khớp nhiều, thì những cái người trong gia đình đó cũng có nguy cơ bị những cái bệnh liên quan đến cột sống cổ nhiều hơn là những người mà trong gia đình họ không có những cái người nào liên quan đến những cái bệnh lý về xương khớp. Những cái người mà thừa cân béo phì, lười vận động thì cũng dễ bị thoái hóa cột sống cổ hơn. Thì quý vị biết rồi, cái cột sống của chúng ta đó, nó là một cái trục chính trong cơ thể con người để nó nâng đỡ toàn bộ cái trọng lượng của cơ thể. Thì khi mà chúng ta quá dư cân như vậy thì cái cột sống cổ của chúng ta đó, nó phải gánh chịu toàn bộ cái trọng lượng của cơ thể. Do đó là nó chèn ép lên những cái đĩa đệm này, nó làm tổn thương những cái đĩa đệm đó, và cái quá trình thoái hóa nó sẽ diễn ra nhanh hơn. Một số những cái yếu tố khác như là cái lối sống không có lành mạnh, như là chúng ta uống rượu bia nhiều, hút thuốc lá nhiều, lười vận động, rồi đặc biệt là chúng ta ngủ sai tư thế. Giả sử như chúng ta ngủ ở trên giường mà chúng ta kê cái gối quá cao, nó làm cho cụp cái cần cổ mình xuống, hoặc là chúng ta gác tay lên ở cái tư thế nó bất thường, thì khi mà chúng ta thức dậy đó, nó cũng ảnh hưởng đến những cái đốt sống cổ của chúng ta đây. Hoặc là cái chế độ ăn uống của chúng ta quá kiêng khem, nó làm cho chúng ta thiếu hụt những cái chất như canxi, vitamin D, magie chẳng hạn, thì nó cũng là những cái nguyên nhân làm cho cái đốt sống cổ mau thoái hóa hơn. Chúng ta tiếp theo phần thứ ba, đó là những cái triệu chứng thoái hóa đốt sống cổ. Thì trong cái giai đoạn đầu mà cái cột sống nó thoái hóa đó, thì thường là chúng ta không có một cái dấu hiệu nào đặc biệt để cho chúng ta nhận ra. Đến khi mà những cái triệu chứng xuất hiện thì chúng ta gặp một số những cái triệu chứng điển hình nhất là đau nhức. Thì những cái cơn đau ở chung quanh cái vùng cổ, vai, gáy của chúng ta đó thì nó sẽ xuất hiện ngày càng nhiều hơn. Đôi khi nó gây ra những cái tình trạng chúng ta là vẹo cổ, rồi xoay đi xoay lại không có được, đau nhức ở bên trong. Nếu cái sự thoái hóa ở cột sống cổ này nó nhiều,
nó xẹp những cái đĩa đệm đó, những cái đĩa đệm nó lồi ra, nó chèn ép vào những cái dây thần kinh, thì nó có thể là chèn ép vào những cái dây thần kinh vận động cánh tay, nó có thể làm cho chúng ta bị tê bì cánh tay, thậm chí là có khi liệt cả một cánh tay nữa. Nhiều khi chúng ta không có cảm nhận được nóng lạnh, thậm chí là có những cái trường hợp là nó bị teo cơ, nó mất cảm giác, có khi là một tay hoặc là hai tay. Một cái triệu chứng thường gặp nữa là co cứng cái cổ của chúng ta, nhất là vào buổi sáng. Thì khi mà trời lạnh hoặc là ban đêm chúng ta ngủ mà nó không có đúng cái tư thế đó, thì khi mà mình thức dậy đó thì nó sẽ vẹo cổ, nó đơ như này, chúng ta không có quay tới quay lui được, nó co cứng cái cổ của chúng ta lại. Nếu mà quay sang trái sang phải, chúng ta phải quay cả một cái mình của chúng ta đi thì mới có thể quay được. Quay sang trái sang phải đều đau hết. Cái cơn đau á, nó có thể lan sang cả hai cái vùng gáy này, hoặc là nó lên trên đầu. Nhiều khi người bệnh ho nhẹ, nói lớn nó cũng đau. Đó là những cái dấu hiệu mà thường gặp nhất khi mà chúng ta bị thoái hóa cột sống cổ. Chúng ta bàn đến cái phương pháp điều trị thì hầu hết những cái trường hợp mà thoái hóa cột sống cổ này chúng ta điều trị ngoại trú, có nghĩa là chúng ta dùng thuốc tại nhà chứ không nhất thiết là phải nhập viện để điều trị. Chúng tôi có 3 cái phương pháp điều trị. Thứ nhất là dùng thuốc, tức là phương pháp điều trị nội khoa. Thứ hai là vật lý trị liệu, và thứ ba là phẫu thuật. Thì chúng ta ưu tiên hai cái biện pháp đầu, tức là vật lý trị liệu và phương pháp dùng thuốc. Chỉ khi nào mà những cái tổn thương tại cái 7 cái đốt sống cổ này nó chèn ép vào thần kinh thì lúc đó chúng ta mới bàn đến cái phương pháp phẫu thuật. Thứ nhất là chúng ta dùng thuốc. Đa số chúng tôi sẽ cho bệnh nhân dùng những cái thuốc giảm đau non-steroid. Nó gồm có là paracetamol, celecoxib hoặc là ibuprofen để giảm đau. Đây là những cái nhóm thuốc mà không cần phải có sự chỉ định của bác sĩ, chúng ta có thể tự ý mua dùng ở nhà được. Cái nhóm thuốc thứ hai là cái nhóm thuốc giãn cơ. Nó giúp cho cái cơ ở chung quanh vùng vai gáy này chúng ta nó được thư giãn ra. Cái thuốc mà chúng ta thường hay sử dụng nhất đó là thuốc mefenecin. Nếu chúng ta kết hợp hai cái nhóm thuốc đó mà những cái triệu chứng nó không thuyên giảm thì bác sĩ có thể cân nhắc cho chúng ta dùng nhóm corticoid. Thì đây là cái nhóm thuốc mà phải có sự chỉ định của bác sĩ. Nhóm corticoid này nó tỏ ra rất là hiệu quả trong những cái cơn đau cấp tính. Tuy nhiên nó có rất là nhiều tác dụng phụ, do đó mà chúng ta không có nên tự ý dùng mà phải có sự chỉ định cũng như là sự theo dõi của bác sĩ chúng ta mới được dùng. Phương pháp thứ hai là phương pháp vật lý trị liệu, tức là chúng ta dùng những cái bài tập thể dục, những cái thiết bị máy móc hỗ trợ cho chúng ta phục hồi vận động và tăng cường cái sự dẻo dai của các cái cơ vùng cổ này. Những cái máy như là những cái máy kéo giãn, xung kích, hoặc là những cái máy chiếu những cái tia laser, điện xung, hoặc là những cái máy mà nó tạo những cái từ trường, nó giúp cho những cái nhóm cơ ở vùng vai gáy của chúng ta được thư giãn, qua đó nó sẽ giảm được cái triệu chứng. Cái phương pháp vật lý trị liệu này thì nó đòi hỏi chúng ta phải hết sức là kiên trì. Tuy nhiên nếu mà chúng ta làm tốt thì nó cũng đem lại hiệu quả rất cao, và do đó chúng ta hạn chế được cái việc mà lạm dụng và dùng thuốc. Khi mà phương pháp dùng thuốc và phương pháp vật lý trị liệu không có đạt kết quả thì lúc đó tùy theo cái tổn thương của đốt sống cổ mà chúng tôi sẽ đưa ra những cái biện pháp phẫu thuật như là loại bỏ các cái gai xương, hoặc là loại bỏ những cái phần mà những cái đĩa đệm nó chèn ép vào trong cái tủy sống. Và một cái phương pháp hiện đại nữa là nếu mà những cái đĩa đệm này chúng ta không có thể phục hồi được thì chúng ta thay những cái đĩa đệm đó bằng những cái đĩa đệm nhân tạo. Cuối cùng thì chúng ta đưa ra những cái biện pháp phòng bệnh. Thì chúng ta phòng ngừa cái bệnh thoái hóa cột sống cổ này bằng cách là chúng ta tập những cái thói quen tích cực, lành mạnh theo những nguyên tắc như sau. Thứ nhất là chúng ta phải luyện tập thể dục thể thao thường xuyên. Khi mà chúng ta luyện tập thể dục thể thao thường xuyên như vậy thì nó giúp cho những cái nhóm cơ dọc theo cột sống nó được khỏe mạnh, dẻo dai. Nó góp phần nâng đỡ cho toàn bộ cái cột sống của chúng ta, trong đó có những cái nhóm cơ ở vùng cổ vai gáy này. Chúng ta dành những cái thời gian nghỉ giữa những cái buổi lao động, rồi mình tập những cái bài tập tại chỗ để cho cái nhóm cơ cổ vùng vai gáy này nó được thư giãn, nó sẽ giảm đi rất nhiều những cái triệu chứng do cái bệnh thoái hóa cột sống cổ này gây ra. Đối với lại những cái nhân viên làm việc ở văn phòng mà chúng ta phải làm việc ở trên máy tính nhiều đó, thì chúng ta cũng phải đặt những cái máy tính ở những cái vị trí cho nó phù hợp với cái tầm mắt của mình, làm sao cho chúng ta khỏi có cúi xuống quá hoặc là ngửa lên quá thì nó cũng ảnh hưởng bất lợi đến cái nhóm cơ ở vùng cổ vai gáy của chúng ta.
Chúng ta đi ngủ cũng vậy, chúng ta sử dụng những cái gối đừng có cao quá, cũng đừng có thấp quá, vừa phải, để cho cái cột sống cổ này nó nằm ở cái vị trí cân đối. Nó không có quá cụp xuống như thế này, cũng không có quá ngửa lên. Bởi vì khi mà mình nằm ở những cái tư thế bất thường như vậy đó, thì chúng ta rất là dễ bị cái hội chứng đau cổ vai gáy. Cuối cùng thì chúng ta xây dựng một cái chế độ dinh dưỡng khoa học đầy đủ những cái chất cần thiết cho cơ thể, đặc biệt là những cái thức ăn giàu canxi như là tôm, cua, ốc, trứng sữa, trái cây, đặc biệt là bổ sung các cái loại vitamin nhóm B vào những cái bữa ăn hàng ngày, giúp cho xương khớp của chúng ta được khỏe mạnh, giúp cho những cái cơ ở vùng cổ vai gáy, toàn bộ cái cơ thể của chúng ta được săn chắc hơn. Và như vậy thì nó cũng giảm bớt đi những cái bệnh lý về xương khớp. Chúng tôi cũng xin lưu ý đến quý vị là những cái thông tin mà chúng tôi cung cấp cho quý vị trong những cái video của phòng khám chúng tôi đó, nó chỉ mang cái tính chất tham khảo, không thay thế cho việc thăm khám, chẩn đoán hoặc là điều trị trực tiếp của bác sĩ. Do đó người bệnh không có thể nào tự ý chẩn đoán và tự ý mua thuốc để điều trị được. Để biết chính xác cái tình trạng bệnh lý của từng người thì chúng tôi khuyên là quý vị nên đến phòng khám của chúng tôi hoặc là các cái bệnh viện để được bác sĩ thăm khám trực tiếp, chẩn đoán và đưa ra những cái phác đồ điều trị thích hợp cho từng cái trường hợp cụ thể một. Như vậy là chúng tôi đã trình bày với quý vị một cái cách khái quát nhất, ngắn gọn nhất về bệnh thoái hóa cột sống cổ. Hy vọng rằng những cái thông tin vừa rồi sẽ đem đến cho quý vị những cái kiến thức bổ ích để giúp cho quý vị tự chăm sóc bản thân mình nếu chẳng may trong cái cuộc sống chúng ta bị những cái căn bệnh liên quan. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, phương pháp điều trị bệnh thoái hóa cột sống cổ. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.